từng là một hòn đảo khổng lồ bị cô lập, đến mức mọi thứ trên đây tiến hóa theo lộ trình riêng. Ở đó có những động vật kỳ lạ, trông như bước ra từ một giấc mơ tiền sử. Kangaroo nhảy bằng 2 chân, thú mỏ vịt có lông nhưng đẻ trứng, koala suốt đời ôm cây bạch đàn. Tất cả vận hành theo một nhịp điệu chậm bền, mong manh, như một khu vườn cổ được khóa kín hàng triệu năm. Và rồi con người đến, đầu tiên là người bản địa, cách đây 65.000 năm trước. Nhưng họ sống hòa cùng thiên nhiên. Sự thay đổi thật sự bắt đầu khi những con tàu châu Âu cập bờ vào cuối thế kỷ 18. Họ không chỉ mang theo dụng cụ, hạt giống, vải vóc, họ mang theo cả những sinh vật không thuộc về nơi này. Thỏ châu Âu đến Úc từ cuối thế kỷ 18. Năm 1859, một người đàn ông tên Thomas Austin quyết định mang thêm 24 con thỏ từ Anh sang để săn cho vui. Từ đó, nước Úc chưa bao giờ được yên. Câu chuyện thỏ ở đây không chỉ là vài sinh vật dễ thương sinh sôi nhanh, đó là một hệ thống sinh học hoàn chỉnh. Và chỉ cần đặt sai vị trí, nó đủ sức kéo đổ cả một lục địa. Trước khi người châu Âu đến, môi trường Úc chưa từng có loài gặm nhấm đào hang cỡ trung nào giống thỏ. Hệ sinh thái này hoàn toàn không chuẩn bị phòng thủ. Có 4 yếu tố hợp lại khiến dân số thỏ bùng nổ vượt mọi dự đoán. Chúng sinh sản với tốc độ phi lý. Một cặp trưởng thành có thể tạo ra gần 50 con mỗi năm. Chúng hoàn toàn không có thiên địch tự nhiên. Những thiên địch tự nhiên của thỏ ở châu Âu như sói và linh miêu không tồn tại ở Úc. Khí hậu khô ấm, đồng cỏ rộng và đất bụi lại giống hệt quê nhà, cho phép thỏ định cư gần như ngay lập tức. Và rồi con người, khi trồng cỏ cho gia súc và mở rộng nông nghiệp, vô tình dọn sẵn bàn tiệc bất tận cho chúng. Trong chưa đầy một thế kỷ, hơn 200 triệu con thỏ lan khắp lục địa. Tác động sinh thái là một chuỗi domino gãy gập. Thỏ ăn trụi cỏ non và mầm cây, khiến thảm thực vật gốc sụp đổ. Khi cỏ biến mất, gió và mưa cuốn đi tầng đất mặt, biến những vùng đất giàu dinh dưỡng thành bán hoang mạc. Nhiều loài bản địa như chuột túi nhỏ hay gấu túi mất nơi trú ẩn và nguồn sống, dẫn đến suy giảm mạnh, chuỗi thức ăn bị bẻ gãy từ tầng thấp nhất. Con người cũng phải trả giá. Nông nghiệp Úc mất 200 đến 300 triệu đô la Úc mỗi năm vì thỏ phá hoại đồng cỏ, vườn cây và đất canh tác. Những hàng rào chắn dài hàng nghìn km chỉ kiềm chế được một phần nhỏ. Các biện pháp tuyệt vọng hơn như thả virus lây bệnh ban đầu hiệu quả, rồi nhanh chóng mất tác dụng khi thỏ tiến hóa kháng lại virus. Ngày nay, Úc vẫn không có thiên địch đủ mạnh để kiểm soát chúng. Thỏ không dữ tợn, không ồn ào, nhưng là bài học sâu sắc nhất về sức mạnh tàn phá của loài xâm lấn. Nhưng thảm họa sinh thái của Úc không dừng lại ở những đàn thỏ phá trụi mặt đất. Khi đồng cỏ suy yếu và chuỗi thức ăn lung lay một, kẻ xâm lấn khác xuất hiện. Lần này không phải con mồi mà là kẻ săn mồi. Cáo đỏ được ví như những bóng ma của đồng cỏ. Trong lớp sương mỏng buổi sớm, cáo đỏ hiện ra như một mảnh bóng tối chuyển động, đôi mắt vàng trôi lơ lửng trên nền đất. Người Anh mang chúng tới năm 1850 để phục vụ thú vui săn bắn, nhưng nước Úc quá rộng. Con cáo thì không chờ ai truy đuổi. Chúng tự mở rộng lãnh địa, len vào rừng thưa, bò qua bãi cỏ, tiến sâu vào những vùng mà động vật bản địa chưa từng biết đến. Nạn nhân của chúng không phải thỏ như con người kỳ vọng, mà là các loài thú có túi nhỏ và trung bình, như các loài chuột có túi, những sinh vật nhẹ cân chạy sát mặt đất, tiến hóa hàng triệu năm mà không phải đối đầu với một loài săn mồi nhanh, khôn và lẩn khuất như cáo. Sự xuất hiện của cáo đỏ đã đẩy nhiều loài thú có túi nhỏ đến bờ tuyệt chủng, nhưng bi kịch sinh thái của Úc vẫn chưa dừng lại ở đó. Khi những kẻ săn mồi ngoại lai đã gây tổn thất nặng nề, nước Úc lại phải đối mặt với một sinh vật trái ngược hoàn toàn với cáo, không nhanh, không khéo nhưng đủ độc để giết chết bất cứ ai chạm vào nó. Cóc mía khi đặt trong lòng bàn tay, nó giống một cục đá sần sùi biết thở, tưởng như vô hại. Nhưng chỉ cần chạm vào tuyến parotid sau cổ, chất độc trắng sữa sẽ rỉ ra đủ để giết chó, mèo, thằn lằn, rắn, dingo và thậm chí cả cá sấu nước ngọt. Năm 1935, với hy vọng kiểm soát bọ cánh cứng phá hoại mía đường, các nhà nghiên cứu mang 102 con cóc mía từ Hawaii đến Úc, nhưng sâu không chết, chúng sống quá cao trên thân cây, còn cóc thì sinh sôi không kiểm soát. Từ vài trăm, chúng tăng lên hàng triệu, rồi hàng trăm triệu, hiện nay có hơn 200 triệu con trải dài khắp miền Bắc nước Úc. Điều tàn khốc nhất không nằm ở việc chúng ăn gì,
mà ở việc không ai ăn được chúng. Bất cứ loài săn mồi bản địa nào thử tấn công đều chết trong vài phút vì độc tố. Không chỉ số lượng loài giảm, mà hành vi săn mồi truyền thống bị xóa sổ. Ở nhiều khu vực, cá sấu nước ngọt buộc phải học cách né tránh loài cóc này, nhưng bài học ấy được trả giá bằng hàng nghìn cái chết. Tưởng rằng chuỗi xâm lấn sinh học của Úc đã chạm đáy, nhưng tai họa tiếp theo lại đến từ nơi tưởng như yên bình nhất, mặt nước, và trong thế giới tĩnh lặng đó, một kẻ mới đang mở rộng lãnh địa bằng sự dai dẳng không kém gì thỏ trên cạn. Cá rô phi được đưa vào Úc trong thế kỷ 20 để nuôi thương phẩm, nhưng một vài mùa mưa lớn đã đủ để chúng thoát ra các sông hồ tự nhiên. Một khi lọt ra ngoài, cá rô phi không chỉ tồn tại mà chúng chiếm lĩnh. Chúng sở hữu chiến lược sinh sản gần như hoàn hảo, con mẹ ngậm trứng trong miệng, bảo vệ đến khi nở, khiến tỷ lệ sống sót cao hơn cá bản địa gấp nhiều lần. Chúng không bơi theo dòng như cá sông truyền thống, chúng đóng chiếm từng hồ, từng đầm. Cá rô phi đuổi cá bản địa khỏi bãi đẻ, chiếm vùng nước ấm, ăn sạch động vật tầng đáy và rong non. Khi rô phi tràn vào một hệ sinh thái nước ngọt, mọi thứ nhanh chóng rơi vào, hai kịch bản lặp lại đến ám ảnh. Loài bản địa buộc phải rời bỏ nơi ở, hoặc biến mất hoàn toàn khỏi bản đồ sinh thái địa phương. Nhưng rô phi chưa phải là mối đe dọa duy nhất. Trong cùng những dòng sông ấy, một kẻ khác đang âm thầm phá hủy từ đáy lên. Cá chép không chỉ cạnh tranh thức ăn như rô phi, cá chép còn gây ra một dạng tàn phá cơ học mà rất ít loài có thể chịu nổi. Chúng liên tục quẫy đáy bùn, lật tung lớp trầm tích để kiếm ăn. Mỗi cú quẫy là một đám mây bùn bốc lên, khiến nước đục đặc như sữa, ánh sáng không thể xuyên xuống đáy, thảm thực vật thủy sinh chết dần, oxy giảm mạnh và toàn bộ chuỗi thức ăn bị suy yếu. Tệ hơn, ở Úc, cá chép thực sự là một loài xâm lấn đã chiếm lĩnh nhiều hệ thống sông hồ lớn. Có nơi chúng chiếm gần như toàn bộ sinh khối cá, khiến những loài bản địa vốn đã bị rô phi ép lùi, giờ lại tiếp tục bị đánh từ dưới lên. Trong hệ sinh thái Úc, nơi phần lớn động vật bản địa tiến hóa mà không có kẻ săn mồi có vú cỡ chung, sự xuất hiện của hai loài ngoại lai chó hoang và mèo hoang giống như đưa lưỡi dao vào một thế giới chưa từng biết đến thép. Mèo hoang nhỏ, êm và hiệu quả đến mức tàn nhẫn, săn từ côn trùng đến chim, bò sát và thú nhỏ. Một cá thể có thể giết hàng trăm sinh vật bản địa mỗi năm, và trên toàn lục địa, con số ấy biến thành hàng tỷ cá thể bị giết hại. Chúng không chỉ ăn để sống, chúng săn vì bản năng, và bản năng ấy khiến nhiều loài chuột túi nhỏ, chim chạy bộ, thằn lằn và cả thú có túi tí hon biến mất vĩnh viễn. Chó hoang là con lai giữa dingo và chó nhà. Chó hoang thì đẩy áp lực lên những loài lớn hơn như chuột túi, kangaroo con, gấu túi mũi trần. Chúng đuổi cắn, rượt đuổi theo bầy đàn, làm đảo lộn nhịp cân bằng vốn mong manh của các khu bảo tồn. Úc từng là một hòn đảo biệt lập suốt hàng chục triệu năm. Trên mảnh đất ấy, thiên nhiên tự viết ra những quy tắc riêng. Thú có túi thống trị thay vì thú nhau thai, chim không biết bay lại trở thành nhà kiến trúc, bò sát thì phát triển thành những sinh vật khổng lồ. Hệ động thực vật ấy không giống bất kỳ nơi nào khác trên trái đất, mong manh nhưng hoàn chỉnh, chậm rãi nhưng bền bỉ. Và chính sự độc lập kéo dài đó trở thành lỗ hổng. Khi các loài ngoại lai xuất hiện, thỏ phá thảo nguyên, cáo săn đám thú nhỏ, cóc mía giết sạch kẻ săn mồi, rô phi chiếm nước ngọt, mèo hoang và chó dingo lai quét sạch mọi thứ nhỏ hơn chúng. Hệ sinh thái của Úc không kịp phòng vệ. Những loài bản địa vốn không tiến hóa để đối mặt với các sát thủ mới. Chúng không có chiến lược trốn chạy, không phản xạ né độc tố, không khả năng cạnh tranh trước sức sinh sản dữ dội của loài xâm lấn. Kết quả là một chuỗi đổ vỡ domino, thảo nguyên bị chọc hóa, sông hồ bị chiếm đóng, thú có túi nhỏ biến mất khỏi hàng trăm vùng. Mỗi loài ngoại lai là một vết cắt, và hàng trăm vết cộng lại thành một vết thương sâu khó lành. Úc ngày nay vẫn còn hoang dã, vẫn còn đẹp đến nghẹt thở, nhưng dưới lớp bình yên ấy là cuộc chiến âm thầm kéo dài cả thế kỷ, chiến đấu để giữ lại những gì nguyên sơ nhất trước khi bị xóa sạch khỏi chính nơi chúng thuộc về. Theo bạn, trước tình trạng sinh vật ngoại lai đang làm đảo lộn hệ sinh thái Úc, chính quyền nên ưu tiên biện pháp nào để kiểm soát tốt hơn?